Tại sao sữa rửa mặt mà lại làm từ thành phần chính là thành phần của nước rửa chén? Có phải sữa rửa mặt nào cũng như vậy hay không? Hợp chất sulfate là gì? Có gây hại cho làn da và sức khỏe hay không? Và làm cách nào để né tránh những loại mỹ phẩm và những sản phẩm chăm sóc da chứa sulfate? Hay nói cách khác, phương pháp để nhận biết một loại sữa rửa mặt được quảng cáo là cao cấp nhưng thực chất có cấu tạo không khác gì nước rửa chén. Hello, chào mừng các bạn đến với kênh Dr. Châu Japan USA, nơi chia sẻ những kiến thức làm đẹp khoa học và an toàn. Bây giờ cho chuẩn bị show cho các bạn xem một thứ hơi bị nặng đấy. Đây là một chai nước rửa chén và Châu muốn các bạn xem thành phần của chai nước rửa chén này. Trên bảng thành phần, phía sau water là dung môi thì đến hai thành phần là sodium lauryl sulfate, còn được viết tắt là SLS, và một người anh em của nó là sodium laureth sulfate, viết tắt là SLES. Hai thành phần này có tên gọi chung là hợp chất sulfate, chính là trụ cột của chai nước rửa chén này, vì nó chính là các thành phần giúp lấy đi vết bẩn và dầu mỡ trên chén đĩa. Các thành phần khác phía sau chỉ là bổ sung, ví dụ như chất tàu bọt, màu, mùi, chất bảo quản, vân vân. Bây giờ thì các bạn hãy thử nhìn hai lọ sữa rửa mặt này nhé. Hoặc là các bạn có thể lấy một lọ sữa rửa mặt nào mà các bạn đang sử dụng, lật mặt sau xem bảng thành phần của nó. Chúng ta cũng nhìn thấy là có sodium lauryl sulfate SLS và hoặc là sodium laureth sulfate SLES xuất hiện trong những lọ sữa rửa mặt này, và có lẽ nó cũng xuất hiện trong lọ sữa rửa mặt của bạn nữa ở những dòng đầu tiên trên bảng thành phần. Tức là đây là những chất có cấu tạo chính và có hàm lượng cao nhất trong lọ sữa rửa mặt. Đúng vậy, lọ sữa rửa mặt của bạn được làm từ những thành phần chính giống như của nước rửa chén, đó là các hợp chất sulfate. Do đó nếu như các bạn bí tiền, không có tiền mua sữa rửa mặt thì hãy lấy nước rửa chén để rửa mặt tạm, mặt vẫn sẽ sạch bon bon. Ok, đó là nói đùa thôi, đừng có làm thật nha các bạn. Thực tế chúng ta không ai muốn lấy nước rửa chén để rửa mặt cả. Nhưng bởi vì các bạn không hiểu về cấu tạo của một lọ mỹ phẩm, hoặc là không quan tâm đến việc đọc bảng thành phần mỹ phẩm, nên vô hình chung bạn đang lấy nước rửa chén để rửa mặt mà không biết. Bây giờ hẳn là trong đầu các bạn đang có rất nhiều nghi vấn, và đó cũng là những điều mà trong clip ngày hôm nay Châu muốn chia sẻ cùng các bạn. Tất cả các sản phẩm có chức năng làm sạch, loại chất bẩn hay dầu nhờn ra khỏi da hoặc tóc, ví dụ như là sữa rửa mặt, sữa tắm hoặc là dầu gội, đều phải chứa một loại hoạt chất gọi là hoạt chất tẩy rửa. Các hoạt chất tẩy rửa này sẽ có tác dụng lấy đi chất bẩn, dầu nhờn. Một lọ sữa rửa mặt hay là một lọ sữa tắm, dầu gội được cấu tạo từ rất là nhiều thành phần, nhưng mà nếu thiếu cái gọi là hoạt chất tẩy rửa này thì nó sẽ không còn khả năng làm sạch nữa. Tức là nói trắng ra nó sẽ không còn hoạt động như một sữa rửa mặt nữa. Ví dụ nôm na cho dễ hiểu nha, các bạn có một ly nước cam, thì trong ly nước cam dĩ nhiên là ngoài cái thành phần gọi là cam thì nó sẽ còn có rất là những thành phần khác như là nước nè, đường, đá chẳng hạn. Thiếu nước, thiếu đường hay là thiếu đá thì cái ly đó vẫn có thể gọi là ly nước cam, đúng không ạ? Nhưng mà nếu như thiếu cam thì cái ly đó không còn gọi là ly nước cam nữa. Thì hoạt chất tẩy rửa trong sữa rửa mặt nó đóng vai trò giống như là cam trong ly nước cam vậy. Nó là thành phần chính yếu nhất, không thể thiếu trong một sản phẩm tẩy rửa như là sữa rửa mặt, sữa tắm, dầu gội. Tương tự như vậy, trong nước rửa chén thì hoạt chất tẩy rửa cũng là thành phần chính yếu nhất và không thể thiếu. Có hàng trăm loại hoạt chất tẩy rửa như vậy được sử dụng trong ngành công nghiệp mỹ phẩm. Có loại là hoạt chất tẩy rửa nguồn gốc thiên nhiên, nhưng mà hầu hết là các loại hoạt chất tẩy rửa có nguồn gốc hóa học, mà phổ biến nhất trong đó là các hợp chất sulfate. Một số thương hiệu mỹ phẩm như là mỹ phẩm hữu cơ Dr. HC thì là có tiêu chí là tuyệt đối nói không với các chất tẩy rửa hóa học, bao gồm cả các hợp chất sulfate. Tuy nhiên, trên thực tế là hầu hết mỹ phẩm mà có tính năng tẩy rửa trên thị trường lại rất chuộng sử dụng các hợp chất sulfate này, bởi vì loại hợp chất tẩy rửa hóa học này được sản xuất công nghiệp với giá thành rẻ, và như vậy mới có thể đáp ứng được nhu cầu của các sản phẩm mà có giá thành thấp như là nước rửa chén. Các bạn có đồng ý với Châu là da mặt mình cho dù nó dơ đến cỡ nào thì nó cũng không thể nào mà nó dơ như một cái chảo dầu hay là một cái bát dính đầy thức ăn, đúng không ạ? Nước rửa chén có thể làm sạch bong tất cả mọi vết bẩn trên nồi niêu chén đĩa, thì đủ biết là khả năng tẩy rửa của nó mạnh đến như thế nào rồi. Nếu mà tẩy rửa bằng những chất như vậy cho da thì rõ ràng là chúng ta đang làm tổn thương và bào mòn da.
Nguy cơ lớn nhất khi mà sử dụng mỹ phẩm có chứa các hợp chất sulfate như SLS, LES đó là chúng có thể gây kích ứng cho da, cho niêm mạc mắt, môi. Sulfate còn gây tổn thương và bào mòn da nữa, làm giảm khả năng tự bảo vệ của da. Do đó khiến da có thể gặp rất nhiều bất trắc như là sinh mụn, nám, tàn nhang, tức là không còn khả năng tự bảo vệ nữa và nó trở nên rất mẫn cảm so với những tác động ngoại cảnh. Chưa kể đến việc đó là sulfate có thể gây nghẽn cho lỗ chân lông và là nguyên nhân trực tiếp gây ra mụn nữa. Khi dùng cho tóc thì sulfate có thể gây gầu bởi vì nó đặc biệt làm khô da đầu. Ngoài các ảnh hưởng tiêu cực đến da và tóc như vậy thì bởi vì quá trình sản xuất để chuyển hóa SLS thành SLES nó còn tạo ra sản phẩm phụ là hợp chất 1,4-Dioxane, và đây là thành phần gây ung thư cho động vật và đang bị nghi ngờ là mầm mống gây ung thư cho con người nữa, cũng như gây độc tính cho thận và cho các cơ quan hô hấp. Do đó sulfate còn dấy lên làn sóng là gây nguy hại đến sức khỏe của con người. Có một thông tin khác mà có lẽ ít người tiêu dùng biết đến, đó là cả SLS và SLES đã bị cấm sử dụng ở cộng đồng châu Âu. Trong khi đó các hợp chất này vẫn đang được sử dụng rộng rãi trong ngành mỹ phẩm ở các nước như là Nhật, Mỹ, Hàn Quốc v.v. Và dĩ nhiên là cả Việt Nam nó vẫn đang được sử dụng rất rộng rãi. Việc một hợp chất bị cấm sử dụng, cho dù chỉ là mới ở một khu vực nào đó trên thế giới thôi, nhưng nó cũng là một báo động đỏ cảnh giác chúng ta về những tác hại và những nguy cơ tiềm ẩn của nó đến sức khỏe con người, vì chúng ta không biết là sắp tới đến quốc gia nào sẽ cấm nó nữa đây. Các hợp chất sulfate mà tiêu biểu là sodium lauryl sulfate, SLS hoặc là sodium lauryl sulfate, SLES thường được sử dụng là thành phần chính trong sữa rửa mặt nè, sữa tắm, dầu gội và cả kem đánh răng nữa. Cho nên khi mà sử dụng những sản phẩm này, các bạn nhất thiết nên đọc bảng thành phần, và chúng thường đứng đầu bảng thành phần mỹ phẩm bởi vì chúng thường là thành phần chính. Ngoài muối sodium thì hợp chất sulfate có khi cũng xuất hiện dưới dạng muối ammonium, đó là các hợp chất ammonium lauryl sulfate hoặc là ammonium laureth sulfate. Bây giờ cho chuẩn bị cho các bạn một bản tóm tắt ngắn gọn để có thể nhận biết các hợp chất sulfate này trong lọ mỹ phẩm hoặc là sữa tắm, dầu gội mà bạn đang sử dụng. Cách nhận biết mỹ phẩm và sản phẩm chăm sóc cá nhân chứa hợp chất sulfate. Thứ nhất, thường xuất hiện dưới dạng muối sodium với tên đầy đủ là sodium lauryl sulfate hoặc sodium laureth sulfate. Thứ hai, thường xuất hiện dưới dạng muối ammonium với tên đầy đủ là ammonium lauryl sulfate hoặc ammonium laureth sulfate. Thứ ba, thường xuất hiện những dòng đầu bảng thành phần, tuy nhiên cũng có khi xuất hiện giữa bảng thành phần hoặc gần cuối bảng thành phần. Thứ tư, lọ sản phẩm có thể sử dụng một trong số các thành phần tẩy rửa hóa học trên hoặc tất cả các thành phần trên. Ok, tóm lại là khi mà chúng ta sử dụng những sản phẩm như là sữa rửa mặt, sữa tắm hay là dầu gội đầu, những sản phẩm mà có tính chất tẩy rửa và làm sạch da, thì các bạn hãy chú ý đọc bảng thành phần, bởi vì sodium laureth sulfate hay là sodium lauryl sulfate hay nói chung là các hợp chất sulfate rất thường xuất hiện trong những loại sản phẩm này. Nếu mà các bạn gặp khó khăn trong việc tìm một cái sản phẩm nào không có chứa sulfate thì Châu rất là recommend các bạn hãy thử tìm hiểu thương hiệu mỹ phẩm hữu cơ Dr. HC của Mỹ. Bởi vì những ảnh hưởng tiêu cực mà các hợp chất sulfate gây đến cho làn da và sức khỏe, cho nên thương hiệu mỹ phẩm hữu cơ Dr. HC tuyệt đối nói không sử dụng SLS, SLES hay là các hợp chất sulfate trong bất cứ mọi sản phẩm của mình. Đừng quên tặng một like cho clip này và nhấn nút theo dõi kênh nhé. Chúc các bạn luôn có được làn da khỏe đẹp lâu dài với những loại mỹ phẩm và sản phẩm chăm sóc cá nhân thật sự lành tính. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Bye!